Trên bản đồ thế giới, có những đô thị được xem là thành phố toàn cầu, nơi hội tụ sức mạnh kinh tế, văn hóa và giao thương quốc tế. Và hôm nay, hành trình của chúng ta sẽ đến với Singapore, một viên ngọc sáng của châu Á. Không chỉ là một trong 4 con rồng kinh tế châu Á, Singapore còn là một hiện tượng đặc biệt hiếm có. Trên toàn thế giới chỉ có duy nhất quốc gia này mà tên nước, tên thành phố, tên thủ đô và tên cảng biển đều mang cùng một cái tên, Singapore. Một đô thị hiện đại, một cảng biển chiến lược, một trung tâm tài chính và cũng là biểu tượng cho sự vươn mình mạnh mẽ của khu vực. Hãy cùng khám phá vì sao Singapore lại xứng đáng với danh hiệu thành phố toàn cầu. Tại sao một quốc gia diện tích chỉ hơn 700 km vuông lại có thể khiến cả thế giới ngưỡng mộ? Để trả lời, chúng ta sẽ cùng nhìn từ không gian và đi sâu khám phá. Singapore là một hòn đảo có hình dạng một viên kim cương được nhiều đảo nhỏ khác bao quanh. Singapore có tổng cộng 63 hòn đảo lớn nhỏ. Trong đó, đảo Jurong, Pulau Tekong, Pulau Ubin và Sentosa là những đảo lớn nhất của Singapore. Ngoài ra còn có nhiều đảo nhỏ khác. Vị trí cao nhất của Singapore là đồi Bukit Timah với độ cao 166 m. Vùng thành thị trước đây chỉ tập trung bao quanh sông Singapore, hiện nay là trung tâm buôn bán của Singapore. Trong khi đó, những vùng còn lại rừng nhiệt đới ẩm hoặc dùng cho nông nghiệp. Từ thập niên 1960, chính phủ đã xây dựng nhiều đô thị mới ở những vùng xa, tạo nên một Singapore với nhà cửa san sát ở khắp mọi miền. Mặc dù khu vực trung tâm vẫn là nơi hưng thịnh nhất. Ủy ban quy hoạch đô thị là một ban của chính phủ chuyên về các hoạt động quy hoạch đô thị với nhiệm vụ là sử dụng và phân phối đất hiệu quả cũng như điều phối giao thông. Ban đã đưa ra quy hoạch chi tiết cho việc sử dụng đất ở 55 khu vực. Singapore nằm ở điểm nút của tuyến hàng hải quốc tế nhộn nhịp bậc nhất hành tinh, eo biển Malacca. Từ không gian, ta thấy nơi đây giống như chiếc cầu nối tự nhiên giữa Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Chính vị trí này đã biến Singapore thành cửa ngõ giao thương toàn cầu, trung tâm vận chuyển hàng hóa và là trạm dừng chân bắt buộc của hàng triệu chuyến tàu mỗi năm. Không gian giúp ta thấy rõ, Singapore tuy nhỏ nhưng giữ vai trò như chiếc bản lề của cả châu lục. Nếu ta có thể tua ngược thời gian từ trên không gian vũ trụ, thì trước mắt sẽ mở ra một câu chuyện kỳ diệu. Vào những năm 1960, Singapore chỉ là một làng chài nghèo nàn. Diện tích nhỏ bé, đất đai khan hiếm, tài nguyên gần như bằng không. Một mảnh đất tưởng chừng chẳng thể vươn lên giữa dòng chảy toàn cầu. Nhưng chính từ nơi ấy, dưới tầm nhìn và quyết tâm sắt đá của vị thủ tướng sáng lập, Lý Quang Diệu, Singapore đã viết nên một hành trình phát triển thần tốc. Hãy cùng so sánh từng thập kỷ dưới góc nhìn vệ tinh, những khoảng đất hoang sơ dần biến mất, thay vào đó là những khu đô thị thẳng tắp, những con đường quy hoạch bài bản, những cảng biển sầm uất và khu công nghiệp hiện đại mọc lên. Đó không chỉ là sự thay đổi về diện mạo, mà còn là minh chứng cho ý chí và trí tuệ con người, biến cái không thành có, biến cái nhỏ thành lớn, đưa một hòn đảo làng chài trở thành quốc gia phát triển, niềm tự hào của châu Á. Từ không gian vũ trụ, khi nhìn xuống Singapore, ta không chỉ thấy một thành phố, mà là một minh chứng cho tầm nhìn quy hoạch mang tính chiến lược. Một đảo quốc nhỏ bé, nhưng cách sắp đặt từng khu vực lại cho thấy sự tính toán kỹ lưỡng để trở thành một trong những đô thị thông minh bậc nhất thế giới. Phóng to vào trung tâm, ta bắt gặp Marina Bay, trái tim hiện đại của Singapore. Nơi đây hội tụ những công trình mang tính biểu tượng, khách sạn Marina Bay Sands với 3 tòa tháp nối liền bởi bể bơi vô cực trên cao. Những mái vòm khổng lồ của Garden By Thái Bay.
hay nhà hát Esplanade với hình dáng đặc trưng như trái sầu riêng. Marina Bay không chỉ là điểm nhấn kiến trúc mà còn là bộ mặt quốc gia, thể hiện khát vọng vươn ra thế giới của Singapore. Rời trung tâm sôi động, ống kính đưa ta đến Sentosa, hòn đảo nghỉ dưỡng trứ danh. Với những bãi biển trải dài, khu vui chơi Universal Studios và những resort cao cấp, Sentosa giống như viên ngọc xanh lấp lánh giữa biển trời. Đây chính là nơi Singapore tạo dựng một thiên đường giải trí, vừa để thu hút du khách, vừa bổ sung mảng mỏ thư giãn cho nhịp sống đô thị. Đi xa hơn về phía Tây, hiện ra Jurong, khu công nghiệp và cảng biển sầm uất. Những bến cảng nối dài, từng đoàn tàu hàng ra vào tấp nập. Đây là đầu mối thương mại quan trọng, được ví như trái tim kinh tế của quốc gia. Chính từ Jurong, Singapore vươn lên thành một trong những cảng biển lớn nhất và nhộn nhịp nhất hành tinh. Nhưng quy hoạch Singapore không chỉ dừng ở việc chia khu chức năng. Điểm đặc biệt chính là tư duy dài hạn, từ việc trồng cây xanh phủ khắp đảo quốc đến phân bổ dân cư theo từng khu đô thị vệ tinh, tất cả đều được tính toán hài hòa. Nhờ vậy, dù nhìn từ vệ tinh, ta vẫn thấy một thành phố cân bằng giữa bê tông và thiên nhiên. Singapore đã chứng minh rằng quy hoạch thông minh chính là nền tảng để một quốc gia nhỏ bé có thể tạo dựng tầm vóc toàn cầu. Singapore vốn chật hẹp, nhưng nhìn từ không gian, ta dễ dàng nhận thấy các vùng đất mới mọc lên ven biển. Đây chính là thành quả của công cuộc lấn biển, một trong những chiến lược sống còn. Singapore đã mở mang lãnh thổ bằng đất lấy từ những ngọn đồi, đáy biển và những nước lân cận. Nhờ đó, diện tích đất của Singapore đã tăng từ 581,5 km² ở thập niên 1960 lên 697,25 km² ngày nay, và có thể sẽ tăng thêm 100 km² nữa đến năm 2030. Từng hòn đảo nhân tạo, từng khu vực bồi đắp dần trở thành đô thị, cảng biển, khu công nghiệp. Người Singapore đã nới rộng biên giới của mình không bằng chiến tranh, mà bằng khoa học và công nghệ. Đó chính là ý chí chinh phục thiên nhiên bằng bàn tay con người. Từ vệ tinh, Singapore nhỏ bé, nhưng khi nhìn vào bản đồ kinh tế thế giới, nó sánh ngang những trung tâm khổng lồ New York, London, Tokyo. Tại sao lại như thế? Sau đây là 3 yếu tố tiên quyết giúp nâng tầm vị thế đảo quốc sư tử này. Sân bay Changi, một trong những sân bay quốc tế hàng đầu. Trong 5 năm liên tiếp, từ năm 2013 đến 2017, sân bay đã được tổ chức Skytrax vinh danh là sân bay tốt nhất thế giới. Sân bay này cũng là một trong những sân bay vận chuyển hàng hóa hàng đầu thế giới. Sân bay Changi là một trong 3 sân bay 5 sao trên thế giới theo đánh giá và nghiên cứu của Skytrax. Hai sân bay kia là sân bay Incheon ở Seoul và sân bay Hồng Kông. Cả 3 sân bay này luôn nằm trong top 3 sân bay tốt nhất thế giới theo đánh giá và khảo sát của nhiều tổ chức kinh tế, du lịch, hàng không trên thế giới. Hàng năm vị trí dẫn đầu luôn được xem là sự phân tranh riêng của 3 sân bay này. Cảng Singapore luôn thuộc nhóm cảng bận rộn nhất thế giới. Hiện nay cảng này là cảng bận rộn nhất trên thế giới về mặt trọng lượng tàu hàng xử lý. Cảng cũng trung chuyển 1/5 lượng hàng vận chuyển bằng container trên thế giới như cảng container của thế giới bận rộn nhất. Một nửa nguồn cung cấp dầu thô hàng năm của thế giới và là cảng trung chuyển của thế giới bận rộn nhất. Đó cũng là cảng đông đúc nhất về tổng trọng tải hàng hóa xử lý cho đến năm 2005, khi bị cảng Thượng Hải vượt qua. Hàng ngàn tàu thả neo ở cảng, kết nối cổng để hơn 600 cảng khác trong 123 quốc gia và trải rộng trên 6 lục địa.
hệ thống tài chính, ngân hàng trở thành điểm đến của giới đầu tư toàn cầu. Nếu nhìn Singapore từ vệ tinh, ta sẽ thấy một thành phố sầm uất, dày đặc những tòa nhà chọc trời ở khu trung tâm. Nhưng ẩn sau đó là cả một trái tim tài chính đang vận hành, khiến Singapore trở thành điểm đến của giới đầu tư toàn cầu. Singapore không có tài nguyên thiên nhiên, cũng không có diện tích đất rộng lớn. Thay vào đó, quốc gia này chọn tài chính và dịch vụ làm động cơ phát triển. Từ thập niên 1970, chính phủ đã định hướng biến đảo quốc thành trung tâm tài chính quốc tế, với môi trường kinh doanh minh bạch, luật pháp ổn định và hệ thống quản trị chặt chẽ. Ngày nay, Singapore đứng trong top 5 trung tâm tài chính lớn nhất thế giới. Các ngân hàng hàng đầu toàn cầu, từ HSBC, Citibank đến Standard Chartered, đều đặt trụ sở khu vực ở đây. Sở giao dịch chứng khoán Singapore trở thành nơi kết nối dòng vốn giữa châu Á và thế giới. Đặc biệt, Singapore còn được mệnh danh là thiên đường an toàn cho dòng vốn, thuế suất ưu đãi, chính sách khuyến khích đầu tư, cùng với uy tín về chống tham nhũng, đã tạo nên niềm tin vững chắc. Không chỉ tiền bạc, mà cả các quỹ đầu tư mạo hiểm, công ty công nghệ, startup quốc tế cũng chọn nơi này làm bệ phóng. Từ vệ tinh, ta chỉ thấy một chấm nhỏ, nhưng trong dòng chảy kinh tế toàn cầu, Singapore chính là ngã ba tiền tệ của thế giới, nơi hội tụ, phân bổ và dẫn dòng vốn đi khắp Nam châu. Tất cả những điều này, khi đặt trong khung hình vệ tinh, càng thấy rõ sự phi thường, một quốc gia nhỏ nhưng sức ảnh hưởng lại lan tỏa toàn cầu. Khép lại tập 1, Singapore, thành phố toàn cầu, chúng ta đã thấy được một quốc gia nhỏ bé nhưng mang trong mình tầm vóc khổng lồ, từ trung tâm tài chính quốc tế, cảng biển nhộn nhịp, cho đến một hệ thống quy hoạch đô thị thông minh bậc nhất thế giới. Nhưng Singapore không chỉ là những tòa nhà chọc trời hay những con số kinh tế ấn tượng. Điều làm nên sự khác biệt chính là cách mà quốc gia này dung hòa giữa đô thị hiện đại và thiên nhiên. Trong tập 2, thành phố xanh, Singapore tái tạo thiên nhiên, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một Singapore rất khác, một đô thị nhưng cũng là một khu rừng. Từ vệ tinh, bạn sẽ thấy những mảng xanh len lỏi khắp nơi, công viên, vườn treo, rừng nhân tạo. Chúng không chỉ mang đến vẻ đẹp, mà còn giúp hạ nhiệt đô thị, cân bằng khí hậu và nâng cao chất lượng sống.